phải bảo sang bên kia ấy. Vâng. Ôi ơi rồi. Chào bác sĩ. Rồi sang bên kia để tâm vào gặp cô nữa. Chào đâu. Về rồi. Về rồi. Còn đau nhiều không? Cố gắng thôi nhé. Ở trên đấy còn phòng máy khoa nhỉ, còn phòng tim nữa không? Rất là có trên phòng. Đây, về tới phòng rồi. Đây. Con ở phòng này nhá. Bây giờ con xuống đi để tí nữa bố ấy, bố giải ga giải điện cho. Giải ga giải đấy. Cái này chưa có ga, bác sĩ không ga gì. Có ga đây là Vào giải luôn nhé. vâng. Anh em ra đây lấy cái này cho em. Vâng. Em đi lại không? Em đi không? Em ngồi tại ổn cái chị em. Có lại. Vâng, ok. Cái này thì đi lấy nước ở đâu hả chị? Cầm cái chai này lên đi. Nước ngoài này có cây này. Có cả nước nóng ở đấy đúng không? Có Nước nóng. cả nước nóng á. Vâng, có nước nóng thì mới. Con mặc áo bệnh nhân rồi. Mua thẳng. Khoác tạm nhau tí nữa cởi ra để lau người nhé. Không khoác tạm như này. Rồi mặc xong thì lau người xong mặc xong. Cái trước đây là làm tạm. Thì không đợi cô ta mua đồ về không là để lau người nhá. Có lạnh không? Để nằm đấy nhá. Để bố đi giả xe
cho bệnh viện nhá, đặt xe lăn cho bệnh viện nhá.
Anh ấy ngủ mà thương quá. Có giường mà anh ấy lại nhường cho mình. Tối qua đứt đau nên là anh ấy thức cả đêm để trông con. Sốt ruột, không dám ngủ. Khổ thân anh ấy quá. Đức dậy rồi à con? Vâng. Thế con thấy trong người như thế nào rồi? Có còn đau không? Đau lắm ạ. Con vẫn đau lắm à? Vâng. Khổ thân con quá. Thế con có đói không? Con đói. Đói à? Thế thì bây giờ đợi cô đi lấy nước về rửa mặt, rửa chân tay qua cho con nhé. Vâng. Xong rồi là cho con tỉnh ngủ rồi cô lấy đồ ăn cho con. Cô vừa đi mua hết đồ ăn về rồi. Vâng. Mà con thức dậy con im lặng nhé. Đừng có nói to để bố con ngủ một lúc. Cả đêm qua bố con không được ngủ rồi. Nên là bố vừa chợp mắt một tí thì con không được nói to để bố ngủ nhé. Vâng. Ngoan lắm. Thế con nằm đây đợi cô nhé. Cô đi lấy nước đã. Vâng. Ngoan. Con thấy cái tay này còn đau không? Đau không? Quần áo cũng chưa được sạch nữa.
Dậy chưa? Vâng ạ. Con dậy lâu chưa? Em thấy từ con đó. Chừng lúc rồi á? Vâng. Thế sao con không cố ngủ một chút thì hãy dậy xem. Không ngủ được à? Vâng. Thương quá. Anh dậy rồi. Ừ. Anh vừa chợp mắt được tí. Em vừa đi đâu về? Em đi mua chút đồ về để chuẩn bị cho Đức ăn anh ạ. Tại vì hôm qua thằng bé đau quá nên là cũng chả ăn được gì. Em mua ít mì tôm, sữa và cháo. Em chỉ mua được cái cháo ở đóng hộp thôi anh ạ. Cháo người ta nấu thì em đi tìm quanh quanh bệnh viện thì không có. Em không biết đâu. Ở trong bệnh viện họ không cho nấu những đồ ăn vậy đâu. Ừ, chỉ có những đồ trong siêu thị thôi. Còn đấy thì mình phải đi ra ngoài mới mua ấy. Thì em đi ra ngoài thì lạ chỗ không biết thì sợ lạc, tốt nhất là em đừng có đi có gì chỉ để cho anh tự đi mua sắm những thứ ở bên ngoài. Em cứ ở trong này thôi, đừng đi ra ngoài cổng nhé. Vâng. Đi xa không mà không biết đâu, dưới phố này không ở trên mình nhiều ngõ ngách lắm. Vâng. Đến lúc em về Đức dậy chưa? Dạ, em về được một lúc thì Đức cũng dậy. Cái tay của thằng bé nó đau lắm. Vâng, em cũng vừa lau qua cho thằng bé xong em cũng nhìn thấy rồi anh ạ, thân con rồi. Mà hôm qua lúc Đức bị là mấy giờ hả anh? Lúc đấy là độ 6 giờ chiều gì đấy, nhưng anh nghe được người ta gọi về bảo là con mình bị tai nạn ấy. Thế là anh vội vàng anh chạy tới, nhưng mà anh đưa thằng bé đi viện luôn. May quá là lúc thằng bé bị ngã có người ở gần đấy, nếu mà không gần đấy không biết phải làm thế nào. Họ giúp đỡ, họ bế thằng bé từ dưới lên. Thế là họ xin số, họ hỏi thăm, họ xin số của anh được thì họ gọi cho anh được. Lập tức anh chạy tới ngay xem con thế nào, cũng đưa lên trạm qua qua để bác sĩ gia cố lại cái tay qua cho, xong rồi đi xuống bệnh lớn được, thực hiện cầm máu các thứ cho. Vâng. Thế sao lúc đấy anh không gọi cho em để em đi cùng luôn? Tại vì Lúc đấy em cuống hết rồi, em cũng không biết nghĩ gì nữa, nên là em đưa con đi luôn. vâng, xuống đến đây thì Đức đã làm xong hết các thủ tục nhập viện rồi, băng bó cũng làm xong hết rồi. Mãi về sau em mới bắt được xe để xuống đây ấy, nhưng mà xuống hơi muộn. Cũng may là con cũng không sao, mà thì bị gãy chỗ này có hai xương ở ống hai bên, bị gãy hai xương. Và Cái phần đầu này thì có làm sao không anh? đầu thì bị mẻ xương trán và rách một vệt tầm độ 3 cm. Thì anh cho chụp CT các thứ, may cũng không có hiện tượng máu đọng ở trong.
thì chỉ mẻ xương ở chỗ này thôi, bị mẻ xương trán với lại sống mũi này cũng bị ảnh hưởng này, cũng bị gần như kiểu sắp bị dập ấy, dập cái xương sống mũi này này. Đây, máu đọng đen xì hết đấy. Khổ thân thằng bé, em vừa lau qua thì người thằng bé cũng bầm dập rất là nhiều anh ạ. Còn cái chân tay thì bị xước nhẹ nhàng thôi. Ở đây có những cái ngọn tre có gai ấy, để ngã xuống đấy thế là người ta còn ra bao nhiêu gai ở người cho bé, gần chục cái tắm mà. Thì mình mới tập đi xe đạp thế là bạn bè rủ nhau đi lên dốc, thế là chả biết mất phanh thì gì, thế là chạy nhanh quá không kiểm soát được, bị bạn cua thì là lao xuống dưới cầu đi. Ở dưới đấy có rất là nhiều đá, nhưng mà toàn bên đá hộc to đùng ấy. Cũng may là như thế là còn bị nhẹ em ạ, không là còn ảnh hưởng đến cả tính mạng thì còn nguy hiểm lắm. Khổ thân Đức quá. Lúc con đau nhất thì cô lại không được ở bên cạnh con. Mãi đến muộn cô mới xuống được với con. Bây giờ con cố gắng ăn uống vào cho nhanh khỏi con nhé. Vâng. Con phải nằm đây vài ngày thì chắc xem bác sĩ khám lại như thế nào rồi mới về được con ạ. Nên là con phải cố gắng ăn để hồi phục nhanh con nhé. Bác sĩ theo dõi xem mà cái hiện tượng ở trong đầu có bị sao không, thì sợ là máu đọng các thứ mà nguy hiểm quá thì phải làm những cái theo dõi. Vâng. Do cái phim rồi mình xem lại cái phim rồi em quay lại một chút, con nằm nghỉ nhá. Cô ơi, Ơi, người con hơi thấy nóng lắm cô ạ. con nằm á? Vâng. Thì con toát mồ hôi không vào trong ra nhé. Vâng. Cái này nè, bác sĩ bảo này hơi gác gác lên Tay hơi gác gác lên cho con. Tối nằm ngủ thì không được di chuyển cái này nhá, kể cả ban ngày con phải hết sức chú ý là không được va chạm cái gì vào đây nhé. Cực kỳ giữ cái tay để im phải một tuần mới thay bột được. Có gì về cô vài ca cô biết thuốc lá cây với các thứ hòa trộn với nhau để bọc thì cho liền xương ấy, thì cô sẽ lấy cái lá đấy về để cô bọc cho con sau nhé. Trước tiên là phải bác sĩ phải gia cố cái này cho nó một thời gian cho liền xương đã, xong lại thì cô đã bọc cái kia sau để cho chắc chắn nhé. Con phải giữ gìn cái tay không được cử động nhé, xin hết mấy em ngứa cái này á, còn ngứa cũng phải cố chịu nhé. Bố sẽ cảm thấy ổn ổn là bố sẽ bảo bác sĩ là tháo ra cho con để về cô người ta sẽ cũng nẹp bằng tre này, xong cô bọc thuốc nam cho con nhé, thuốc lá cây cho con. anh ơi, thế Đức có phải tiêm truyền gì không anh? Tại vì mọi lần em thấy người ta nói bị như này phải tiêm với truyền rất là nhiều. À, em ơi, cái này thì chỉ có kháng sinh cho thằng nhỏ thôi. Hôm qua thì người ta đã tiêm cái nhiễm trùng uốn ván, bởi vì là người ta khâu vết thương ấy, thì người ta tiêm cái đấy rồi, xong bây giờ mình chuyển kháng sinh thôi. Bác sĩ chỉ cho truyền kháng sinh, chứ còn cái này người ta
ấy hết rồi, cũng không có thuốc gì khác đâu. Anh cũng không muốn cho con mình ừ, truyền nhiều kháng sinh và giảm đau là rất là hại thận ấy mà, không nên truyền nhiều. Con mà không đau thì tốt nhất là không nên vậy. Anh bây giờ chỉ lo mỗi cái vết thương và nhọn này, sợ thế này thế kia thì mình cứ ừ, kháng sinh cho con thôi, còn giảm đau con không đau mấy thì tôi bọn con cố nhịn. Vâng. Em ra đây xem cái phim này thế nào, chỉ cho cái tay em cũng ngồi bạn. Đây chỉ là phim ngoài phim X quang. Nhìn vào cái xương của để ấy rời ra sốt ruột lắm. Đây nhá, đây là cái lúc mà thằng bé bị gãy nhé. Đây, còn bên này là họ nắn xong và bó bột thì họ đi chụp lại cho mình đây. Đây nhìn vào mình xương cong hẳn này. Ở sát với cổ tay này, trên tầm này thì ở dưới cái chỗ này thì mình chạy cái khớp ra khỏi cái, bây giờ họ nắn đây thì cái khớp này họ chạy ra nhé, chạy ra khỏi cái, bây giờ họ nhận nắn này, tất cả họ làm xong họ chụp lại xong họ để cho mình, để cho mình xem, mình có thắc mắc xong rồi đây là con nghẹt tiếp đây, đây nhìn vào con nghẹt này chắc chắn nguy hiểm lắm. Trong cái rủi thì vẫn còn cái may anh ạ. Nhà mình may mắn là vẫn còn rất nhiều phước lành. Theo anh mô tả cái chỗ Đức bị gặp tai nạn thì chỗ đấy rất là nguy hiểm, mà Đức chỉ bị thương như thế thì không ảnh hưởng những bộ phận quan trọng thì em thấy may mắn lắm rồi anh ạ. Anh nhìn thấy con bị đau như thế, thấy đau lòng lắm. Đấy, người bị đau là anh có phải tốt không? Nhìn con bị thương như thế này, không biết phải làm thế nào được, chỉ đơn giản là người thay thế con. Chuyện đã xảy ra rồi thì anh cũng không phải suy nghĩ nhiều anh ạ. Anh không được nghĩ như thế, tại vì anh còn phải gánh vác rất là nhiều thứ. Anh suy nghĩ như thế là không được anh ạ. Mình cũng biết làm như thế nhưng mà một người cha ấy, nhìn con mình bị như thế này thực sự là không biết nói điều gì cả, chỉ biết nhìn thấy con mà thì đau lòng. Ai làm cha mẹ cũng thế thôi anh ạ. Nhìn thấy con đau thì rất là đau lòng, nhưng mà giờ mọi chuyện đã xảy ra rồi nên là mình phải tìm cách khắc phục và cố gắng chăm sóc Đức cho mau khỏe lại thôi anh ạ. Mà mình càng suy nghĩ nhiều thì lại mình lại ốm ra thì lúc đấy lại không có ai chăm sóc Đức nữa. Hiểu công việc của chúng mình còn rất là nhiều ở phía trước,
cố gắng lên. Cảm ơn em nhé, đêm hôm mà vẫn lặn lội đường xa xuống với bố con anh. Không có gì đâu anh ạ. Và người ta Dạ. chứ còn Tony thì em làm kiểu gì mà Tony ở với ai hay là như thế nào? Dạ, Tony thì cũng tiện đường xe đi qua gần nhà mẹ em ấy, thì em cũng ờ, lập tức gọi mẹ và anh trai ra đón Tony để gửi Tony ở đấy để em xuống đây với Đức anh ạ. Thật bảo sao là lại xuống đây được mà không thấy Tony được đâu. Thật ra là em đi gửi mẹ. Vâng. Bây giờ những lúc như thế này cần rất là nhiều người thân. Những lúc ở trong viện thì mới hiểu cái cảm giác mà gia đình và người thân như thế nào. Em rất là trân trọng những người bên cạnh mình. Em nữa, em bây giờ mới tìm thấy được gia đình. Trước kia thì em không có gia đình như thế, thì những lúc ốm đau thì anh hiểu cảm giác như thế nào, anh khổ sở. Mà thằng bé bị như thế anh đã báo cho mẹ anh chưa? Không thì em sợ đến lúc bà biết chuyện ấy thì bà lại trách hai đứa mình không thông báo cho bà như đợt ốm vừa rồi anh ạ. Anh chưa gọi đâu, vì hôm qua xong xuôi hết thì anh mới thông báo cho mẹ của Đức. Đức cũng đòi về, nhưng mà anh bảo là bây giờ mà về thì cũng mất mấy ngày mới về đến đây. Bay từ nước ngoài về không phải là đơn giản một chút nào, thì lần đấy Đức thì cũng khỏi đỡ hẳn khả năng được ra viện rồi, bởi vì gãy tay thì bác sĩ cũng có 100 rồi, chụp chiếu không sao thì cũng không cần phải về đâu. Chỉ bị bên ngoài thôi, mẹ chút sưng trán với lại rát cái vết thương ở trên trán thôi. Và để xem một anh hôm xem bác sĩ chụp chiếu lại thế nào thì anh mới bảo cho mẹ của Đức lại sau. Nếu mà cảm thấy không ổn thì mới gọi mẹ của Đức về. Bây giờ đang làm theo dõi như này, không biết là cái trình nào không nên về vội. Em là khả năng Đức đêm qua thì em mua được cái gì cho Đức ăn không em ấy? Vâng, em cũng có mua cháo rồi anh ạ, em cho Đức ăn. Lúc nãy em cũng hỏi là Đức cũng đói rồi đó. Cho Đức ăn đi để tí gì nếu mà đến giờ bác sĩ đi chuyển kháng sinh ấy thì con có một chút gì trong bụng thì cháu sẽ tốt hơn. Vâng, để em đi lấy cho Đức. Mình sẽ cho thêm thuốc kỳ uống với khỏe hơn một chút vào. Cái hộp gì đấy em? Đây là cháo anh ạ. Em mua hai loại, không biết là Đức thích loại gì. Con ơi, con thích ăn cháo nếp cẩm với cháo đậu xanh này. Đậu xanh này nhé. Ăn hết hộp cháo xong là uống một hộp sữa là nữa là Đức bắt đầu khỏe, chiều dậy đi chơi được rồi đấy. Còn phải cố gắng ăn vào nhé. Ăn cái này xong thì uống sữa xong. Ăn thử nha con nhá. Thì bây giờ bác sĩ lấy thuốc cho con uống rồi đấy. Chút nữa anh phải đi xuống dưới căng tin mua những đồ dùng cá nhân mình được. Còn một số thứ đồ dùng của mình thì vẫn chưa có. Qua anh phải mua vội một chút.
ngon không? Ngon thì con ăn hết cốc này nhé. Cô thấy ở dưới bệnh viện này có nhiều trò chơi cho trẻ em với lại kể cá đẹp lắm con ạ. Chiều con khỏe khỏe rồi cô dẫn con xuống đây chơi nhé. Vâng. Đây nha, nước đấy nha, ăn xong thì có nước đi. Thằng bé có vẻ đói nhưng mà ăn rất là nhiều anh ăn. Cái cháo này ngon mà, họ làm hộp cháo thương hiệu. Vâng. Con phải mua cháo ở ngoài quán chuẩn, cháo của công ty cái khác. Con ngon không? Có ạ. Có vẻ con rất là đói. Là nhìn thấy con ăn ngon quá. Càng ăn nhiều tốt nhất. Ăn hết hơn nửa rồi. Một tí nữa là hết cái cốc này.
Vâng, Con no được không? no rồi đã. Vâng. Con cũng ăn gần hết cốc cháo rồi. Thế con có uống sữa không bắp đâu? Con không á. Để uống sữa nhé. Vâng. Các ăn được như thế là cô mừng lắm á. Con ăn được như thế chắc chắn là bác sĩ sẽ cho con về nhà rất là sớm. Con phải cố gắng mà. Dạ. Treo tay vào đây. Đấy, con nằm dựa ở đây một tí cho đỡ mỏi con nhé. Vâng. Con ngồi ở đây nhé. Vâng. Để cô ra xem bố con như nào. Vâng. Cứ ăn xong chưa em? Nước ăn xong rồi anh ạ. Có ăn hết được cốc cháo không? Dạ, Đức ăn giỏi lắm, ăn hết gần hết cốc cháo với lại một hộp sữa rồi anh ạ. Cũng may là con vẫn còn ăn được như thế thì đỡ sốt ruột. Vâng. Mà anh có đói bụng không? Vào trong phòng ăn tạm một bát mì đi anh. Em thấy từ tối qua anh cũng chưa ăn gì. Em mua hết mì rồi đúng không? Dạ vâng. Thế thì vào hai đứa mình ăn tạm chút mì nhé. Sáng em cũng chưa ăn đúng không? Dạ vâng. Đức ăn no cho con. Con ăn no rồi bố ạ. Cố gắng ăn vào để nhanh khỏi con nhé. Vâng ạ. Ăn gì? Ăn hết cốc cháo không? Con ăn hết một cốc cháo. Thì cái này là cái chỗ Đức bằng mình học tay của con chiều vào chỉ thay cho sạch. Hay hơi đau còn chịu đau một chút nhé. Vâng ạ.
với cô ấy ca sao lại không ăn cơm mà ăn mì tôm thế. Bố với cô hay cả ăn tạm thôi con. Mà ăn cơm để còn có sức khỏe để còn trông con chứ. Thì tối bố còn thức, tối qua bố vẫn thức khuya cả đêm mà trông con. Bố biết rồi, trưa bố đi ăn cơm sau nhé. Vâng, Thế chưa con ăn được cơm không? con ăn được. Thế thì bố sẽ không cho con ăn cháo, nó đổi cho cơm cho con ăn cùng cho khỏe nhé. Vâng ạ. Ừ, ừ, giỏi lắm. Anh ơi, thì em pha xong rồi anh xuống đây ăn đấy. Con ơi, con ăn mì tôm với bố tiếp không? Con không ăn là con lo lắm rồi. Thế thì ăn đừng nữa thì cùng bố ăn tiếp. Vâng. Thế, ăn được nhé. Con ăn. Không ăn, ăn nghỉ nhé. Vâng. Có lạnh không thì bố đắp chăn nha. Bố đi ăn nhé. Nhớ là không cử động cái tay này nhiều nhá. Dí bảo vậy nhá. Im nhá. Ăn đi bạn cha. Đói bụng. Ăn đi em. Từ trưa hôm qua đến giờ anh cũng chưa ăn cái gì. Thế, chiều tối qua xuống thì cả đêm hôm qua sáng thì bây giờ mới được ăn. Anh cũng đói lắm rồi. Mời em nhé. Vâng, em về anh. Trông cốc mì ngon quá. Và ra này, Dạ. bây giờ Đức cũng ổn rồi hay là đến chiều em thu xếp em về đi, còn nhà cửa còn các thứ nữa. Em chủ động về đi, bây giờ một mình anh đây là cũng được rồi. Hay là cho em ở lại đây 1-2 hôm nữa, khi nào Đức khỏe hơn thì em về sau cũng được anh ạ. Tại vì ở nhà Tony thì cũng ở với bà ngoại rồi, còn nhà thì cũng không lo mấy đâu anh ạ. Thế còn các con vật mình làm thế nào? Trước khi đi em đã chăn chưa? Dạ, trước khi đi thì em cũng chăn rồi, nên là cũng không lo. Thế thì ở hết hôm nay được, còn thế thì mai em phải về thì không, còn chúng đói đấy nhá. Với lại nhà cửa thì anh không yên tâm, chỗ đấy nó vắng vẻ nữa. Bây giờ mình phải chủ động về nhà cửa đi, không thì bỏ hoang các thứ thì sợ lắm. Dạ vâng. Ở đây Đức cũng không sao rồi thì một mình anh ở cũng được mà. Hôm mai em về nhá, ở đây Đức với anh với Đức đêm mai em về nhé. Dạ vâng. Xong thì sắp xếp vậy xong thì em lại xuống sau vẫn được. Vâng ạ. Thế
Về em sắp xếp công việc xem như thế nào, 1-2 hôm cho em lại xuống. Bây giờ anh không ấy thì anh đưa bảo mai không ấy thì anh đưa em về vì mình có xe nhưng mà không có ai trông giúp thì thôi em lại tự bắt xe khách về nhé. Vâng, em khắc về được anh ạ. Với lại nếu mà anh gọi sếp xin nghỉ được thì nghỉ, còn không nghỉ được thì anh cứ gọi cho em xuống thay anh trông Đức cũng được. Để anh khắc sắp xếp công việc của anh, có gì anh sẽ báo lại cho em sau. Vâng. Mình ăn đi, anh đói. Ở kia có tủ lạnh đấy, nếu cái đồ dùng gì không bảo quản được thì em cứ cho vào đấy nhé. Vâng. Em thuê cái phòng này thì phòng riêng của gia đình nhá, không phải phòng công cộng nữa. Anh muốn có sự yên tĩnh vì con mình tay đau các thứ, nếu mà ở chỗ đông người thì sợ nửa đêm nửa hôm những người khác họ lại ừm, dậy hoặc là có trẻ nhỏ nó tiếng này nó mất ngủ thì sẽ không đảm bảo sức khỏe. Mình đã quá mệt rồi thì bây giờ mình phải cố gắng bỏ ra một chút tiền để ừm, có không gian riêng tư. Vâng. Bây giờ mất ăn mất ngủ nữa thì sức nào mà chịu được. Đâm ra cái phòng này có thoải mái được, có tivi để em cứ mở mà xem, còn điều khiển kia thì có điều hòa thì em cứ bật số em nhìn thấy cứ tầm độ 20 độ là được rồi. Vâng. Đấy thì em cứ ở đây thì anh đi có chút việc ở bên ngoài nhé, đấy anh hướng dẫn qua cho em như thế nhé. Đây chống được của anh. Vâng. Đói bụng ăn cái gì cũng ngon này cả. Vâng. Anh Ăn nhiều. mì vẫn ngon. Vâng.